Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chế một cái rulo để mình quấn dây điện. Thì sẵn tiện mình sẽ làm video mình chia sẻ cho các bạn. Thì ở đây mình có mua là 20 mét dây điện các bạn. Thì bình thường mình quấn bằng tay như thế này nè, thì nó trong rất là rối, cũng như là trong lúc các bạn làm việc thì các bạn sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Thì mình sẽ chế cái rulo này mình quấn dây cho nó được gọn hơn, thì cũng như trong quá trình mình di chuyển thì nó sẽ dễ dàng hơn các bạn. Thì đây mình chuẩn bị là 20 mét dây điện. Thì ở đây mình đang sử dụng là dây của hãng Dafaco các bạn. Này là thông số dây mình đang sử dụng nè. Thì dây này mình mua là khoảng 15.000 một mét. Thì 20 mét là hết 300.000. Thì cũng như mình sẽ chuẩn bị thêm những cái phích cắm và cái CP để mình tắt mở cho nó được an toàn hơn các bạn. Thì cái CP này cũng rất là quan trọng, thì các bạn sẽ chế thêm. Thì nếu như trong lúc mình sử dụng, nếu như mà có sự cố gì đó thì các bạn sẽ tắt mở CP này liền, thì nó sẽ bảo vệ cho các bạn được an toàn hơn. Thì còn cái phần để mình quấn dây điện thì mình sẽ sử dụng cái khuôn trong những cái cuộn baguette của mấy hàng mít đó các bạn. Thì cái khuôn này các bạn cũng có thể ra dựa dây chai các bạn tìm cũng có nè, hoặc là các bạn có thể tới những nơi chuyên làm những mặt hàng inox thì các bạn sẽ xin người ta một cuộn như thế này. Rồi mình cũng vừa tìm được một cái nhông, thì trên đây nó có sẵn phần bật đạn nè các bạn. Thì bây giờ mình sẽ hàn một cây bù lon dài ra, mình sẽ siết chặt cái khuôn nhựa này vào cái nhông này luôn đó. Thì mình sẽ hàn một cây bù lon ở giữa ra các bạn. Mình sẽ dùng ngón tán mình sẽ siết cho nó cứng cái phần nhựa này với cái phần nhông này. Thì cũng như là cái phần bật đạn thì mình sẽ xây như thế này các bạn đó. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu quá trình mình làm đó các bạn.
Rồi đây là sản phẩm sau khi mình đã hoàn thành. Thì phiên bản đầu tiên thì mình sẽ sử dụng những ống inox này, thì mình sẽ cố gắng làm phiên bản thứ hai mình sẽ sử dụng những ống nhựa PVC để cho các bạn tiện làm hơn những ống inox này. Thì nhiều khi nhà các bạn không có máy hàn thì các bạn không có sử dụng những ống inox này để mình chế được các bạn. Rồi mình sẽ cố gắng ở phiên bản V2. Thì ở đây mình đang sử dụng là một cái ổ cắm cũng như là một CB để mình tắt mở cái nguồn bên đây. Và đây là cái tay quay để mình lúc mình cuốn dây á, thì mình sẽ quay cho nó được nhẹ hơn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn, mình sẽ test thử cho các bạn xem. Thì đây là cái chuông nguồn chính các bạn. Rồi mình sẽ sử dụng một cái bóng đèn để mình test thôi. Thì cái này rất thích hợp cho các bạn đi làm công trình, hay là các bạn hay bắn ton trên mái nhà thì các bạn chế một cái này để mình sử dụng rất là tiện các bạn. Rồi mình đã cắm nguồn các bạn. Đó, các bạn chỉ cần mở CP lên nè. Đó. Rồi khi các bạn không sử dụng thì các bạn sẽ tắt CP này, thì các bạn sẽ rút cái chuông nguồn này ra, xong rồi các bạn sẽ cuốn dây lại. Rồi video mình chia sẻ tới đây là kết thúc rồi các bạn. Thì mình xin cảm ơn tất cả các bạn đã xem video. Thì mình xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Thì mến chào tất cả các bạn.